Xin chào các bạn đã quay lại với đại gia đình Bí Đỏ Bim Bim nha. Hôm nay mình sẽ retalk là hai cái slime mà làm này cho các bạn xem nha. Rồi, hai slime mới. Hai hộp slime. Nếu các bạn thấy thích thì bấm like và share ủng hộ cho Bim Bim Bí Đỏ nha. Bí Đỏ Bim Bim. Rồi. Giờ mình sẽ chơi cho các bạn xem. Mình quay cận cảnh cho các bạn. Rớt cái điện thoại các bạn ơi, trượt tay rớt điện thoại, thông cảm nha. Đây, slime đầu tiên mình restock cho các bạn xem, đó chính là slime hạt bạc hà. Mình thấy không? Cái đầu quay này chắc mình không làm nữa. Không, pin bật ngược này qua, tôi quay mới được. Kia. Bạn thấy không? Hạt bạc hà. Mình lấy ra cho bạn xem. Ô, nó rất là bóng luôn các bạn. Rất là đã luôn, crispy lắm các bạn. Thơm mùi bạc hà nữa. Đã không bạn? Cái chốt này rất là lạ luôn á. Chốt này rất là lạ luôn á. Chơi đã lắm. Nó dài lắm. Giờ slime này xong rồi mình sẽ lấy slime tiếp theo nha. Cái chất này nó hôm qua mình làm mình trộn với nước á, bây giờ nó lỏng lỏng mà giống như slime lỏng vậy. Cái chất này nó không sao, cái gì các bạn hãy nói cho mình biết cái chất này nó không sao chứ mình không biết rồi. Đây nữa có gì nữa mình á, ở đây mà em vẫn đang có phim á, có gì nữa mình có nhiều slime khác mình sẽ quay cho bạn xem nha. Mong các bạn hãy đăng ký để có nhiều lượt xem, cho mình một like và share nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Slime này chất rất là lạ luôn, nó lỏng lỏng, nó bở thì nó không bở, mềm nó không mềm, đụng lên nó lạnh lạnh, nó mát đã lắm. Nó như nè, nó bị đàn hồi vậy các bạn. Nếu các bạn biết cái này là cái chất gì các bạn hãy cho mình biết nha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem hai cái slime mình mới làm đây. Đây, bên đây là hũ Galaxy giải ngân hà, bên đây là hũ Cherry Kiss Slime. Cái này mình chỉ giới thiệu thôi, chừng khi nào mà nó trong thì mình sẽ cho các bạn xem. Thì để ngày mai hoặc không là chiều ngày mai mình rảnh thì mình sẽ quay một cái video làm slime cho các bạn xem nha. Đây, hũ giải ngân hà. Khi nào mà nó trong hoàn toàn nó đẹp quá thì mình sẽ qua cho các bạn xem nha. Rồi bây giờ video của mình cũng đã dài rồi, mình kết thúc tại đây nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.